Đây là các bạn, mình muốn mà làm thẻo á thì nó cũng đơn giản thôi. Đa số các bạn đi câu cá chẽm á, thường dây trục á là xài dây các bạn thường là xài dây mà dây PE, thành dây dù á, thì mình khuyên các bạn nha, nên xài dây dù nên xài dây PE đi nha. Mình xài dây dù dở, xài dây PE mà loại dây X8 đồ á, X9 đồ á, nói chung là mấy cái loại dây đó nó chắc. Còn cái cáp á, cái thẻo ở dưới á, các bạn đừng xài cáp, xài dây carbon á các bạn. Dây blue carbon á là con tôm á, nó rất là mạnh. Các bạn đừng xài cáp á, con tôm á, nó lừ á. Thí dụ mà mình câu á, mà mình câu bằng cái con mồi con tôm á, các bạn nếu mà các bạn câu tôm đất á thì nên xài dây carbon. Còn các bạn nào mà câu bằng tôm sú hoặc là tôm sú á, nhất là tôm sú á, là tôm càng xanh á, mấy cái ở miền mà dùng nước lợ á, câu cá chẽm mà dùng nước lợ á, thì câu bằng tôm càng xanh á thì nên câu bằng dây cáp, đúng không? Cáp mà cáp nhuyễn thôi, tôm phải bự xài dây cáp, tại vì ví dụ tôm đất á, thì nó nhỏ. Đây cái thẻo của mình đây nè các bạn, dây trục nè, dây trục của mình nè, chặn phao nè các bạn, chặn phao xong rồi tới phao. Bình thường á mình xài mấy cái phao mà để câu cá chẽm á thì mình hay xài cái phao này nè, đó nó có cái ống nè, nó có cái ống nè các bạn thấy không? Cái ống này á mình bỏ phao đèn vô, tối mình câu đêm luôn đó. Xong rồi tới chì cái này không phải là mình kêu các bạn là xài chì giống mình nha, hay xài phao giống mình nha. Mình chỉ lấy cái cần câu tay á, mình để mình ra mình quay sơ lược chứ nó giống như là mình câu tay mà câu đài rồi này kia vậy thôi. Câu cá cháp, cá nâu, cái này cái kia nó giống vậy á. Nói chung là cá chẽm này thì nó cũng y hệt thôi, nhưng mà các bạn xài bằng cái phao bơm á, phao bự bự á. Chì thì chì khoảng 30-50 là vừa nha các bạn, đừng xài chì bự nha. Chì xuyên tâm á, chì giống vậy nè mà xuyên tâm á. Xong rồi tới đây là cái khóa nha, mình lấy khóa lui ra mình làm luôn chứ nếu mà đúng thì xài mấy cái khóa thường được rồi, chứ đâu không cần đâu, khóa gì cũng được, nói chung là khóa gì cũng được á, mà cho chắc là được rồi. Xong rồi cái thẻo nè, thẻo mình các bạn coi nè. Tại mình làm á, là mình câu chơi á, mình câu không quan trọng cá móng á, nên không có đúng. Nếu mà đúng á, là các bạn nên làm cái thẻo mà loại tầm khoảng 1 mét. Cái thẻo á nha, thẻo lưỡi nha, 1 mét. Nè các bạn nhìn nè, cái lưỡi nè, đó. Thì các bạn lấy cái loại lưỡi nào bự hơn lưỡi này một tí, mà lưỡi nó cũng vậy nè, lưỡi câu cá chẽm đồ á, thường cũng xài lưỡi vậy không à, chứ đừng có xài lưỡi này lưỡi kia cầu kỳ quá tốn tiền các bạn. Các bạn xài đơn giản thôi, lưỡi dày cũng dính nữa, cũng xóc được miệng đó nè, dính là bắt luôn á. Không, các bạn nên xài cái thẻo nha. Còn cái này thì mình làm cái vòng này buộc cho nó lẹ thôi, chứ các bạn không ấy thì các bạn buộc thẳng vô cái khóa luôn. Bạn buộc gút giống vậy nè. Đây để mình quay cho các bạn xem. Buộc gút giống vậy nè các bạn, thấy không? Mình xài gút kiểu này nè, thì buộc ai không biết buộc đúng không? Bạn buộc sao buộc không đúng cách, nhưng mà buộc sao cho chắc là được rồi, đâu cần đúng cách gì đâu. Rồi bỏ vô, móc vô vậy nè, vô khóa lại rồi, thấy không? Vậy thôi. Vậy thôi các bạn.
thẻo lưỡi thẻo 1 mét. Ví dụ mà cái mình nói ví dụ đi, cái chỗ đó nó sâu khoảng 3 mét thì các bạn câu á, cái chẻm á, các bạn câu á, vượt cái độ phao á, mình nhắm cái độ chọn phao nào mình cho phao á, nó nổi tới cái tầm mức mà khoảng như cái ao 3 mét thì mình làm cho nó nổi khoảng 2 mét nha các bạn. Các bạn đừng làm cạn quá, đừng làm lên trên mặt nước quá, không có cá đâu ăn, mà các bạn phải đưa xuống tầm khoảng 2 mét. Thường cá nó sẽ nằm ở dưới đáy hết, cá chẽm cá gì cũng vậy, nó dựa thì nó dựa, mình biết nó dựa vô cây, vô này vô bờ, vô này vô kia, nhưng mà nó dựa ở cái tầm mức thấp ở dưới, tầm mức khoảng 2 mét. Cái độ sâu 3 mét thì nó dựa khoảng 2 mét đồ này kia, chứ không có con nào mà dựa trên mặt nước á, hiểu không các bạn ha. Mình đi câu mà mình phải có kinh nghiệm như vậy đó, mình câu mới có cá. Để mình móc con tôm, mình bắt con tôm mình móc cho ông quay cho các bạn xem. Đây, tôm là các bạn, tôm này là tôm đất nha, còn dân người ta hay gọi là tôm chì, dân câu đồ này kia người ta kêu tôm đất nè. Các bạn nhìn nè, để mình chỉ cái đốt cho các bạn xem. Cái đốt đầu nè, bỏ cái đuôi nha, mình bỏ cái đuôi, đốt đầu, đốt thứ hai, đốt thứ ba, các bạn thấy không, 3 đốt nè, 1 2 nè, rồi mình móc vô trong một trong hai cái đốt này. Như các bạn móc á, thì các bạn nên móc bằng móc vậy nè, cái phía trên cái cặp mà cái phần trên đó nè, là cái đường này là cái đường giống như là cái đường ruột của nó hay gì á, mình kêu là đường ruột hay đường gân, nói chung là đường này mình móc vô là chết á, mình không biết mình gọi là cái gì, nhưng mà mình kêu đường ruột đi, mình móc trúng cái đường ruột nó là nó chết. Các bạn phải móc ở dưới móc ở chính giữa, các bạn thấy không, móc ngay chính giữa luôn. Rồi vậy thôi, rồi các bạn giục xuống các bạn câu vậy nè, đơn giản không. Rồi các bạn giục xuống các bạn câu là vô tư, không có cái chết, không có cái gì á. Mình quăng á, mình quăng cũng vừa vừa thôi, không phải là vừa vừa, mình quăng cũng nương nương tí, mình đừng có quăng mạnh quá, sợ chì á nó sẽ đè con tôm. Khi mà rớt xuống mặt nước á, chì nó sẽ đè con tôm, đập vô con tôm thì con tôm sẽ chết. Còn cái thứ hai á, mình kéo á, mình kéo lẹ quá, mình kéo tốc độ luôn. Mấy lúc mà mình kéo vô á mà không chưa dính cá, rồi mình kéo vô mình thử, mình coi mồi đồ này kia, coi tôm mình sống hay chết á. Nhưng con tôm nó dưới nước thì nó sống, nhưng mà các bạn kéo lên tôm nó chết. Đó là các bạn kéo nhanh quá, bạn kéo từ từ thôi. Rồi mình câu cá chẽm này nè, các bạn câu bằng tôm sống á, thì các bạn nên nhớ một điều như vậy nè, mình quăng ra chỗ đó, mình để ngay đó, mà nó không như trong đầm hay này kia mà nó không có chảy, nó không có trôi phao đi được á, mình để mình dẹp con tôm đi, để tôm về nó chết. Như mà các bạn đem ra câu á, các bạn quăng ra xong mà chỗ đó nước nó không chảy không gì hết trong đầm đó nha, thì các bạn có thể kéo cái nhẹ cái, rồi kéo cái nhẹ khoảng 3-4 vòng gì á, cái mình ngưng cái, mình để khoảng 1 phút 2 phút, 1 phút thôi, mình để 1 phút thôi, các bạn đừng có để lâu. Nếu mà các bạn câu 1 cần á thì các bạn nên câu vậy đó, mình già cá, các bạn hiểu không, mình già cá, mình già từ từ vậy đó. Cái mình kéo khoảng 4 vòng cái tay quay á,
kéo 4 vòng cái rồi mình ngưng, rồi mình ngưng lại, mình để đó khoảng 1 phút, cái mình kéo tiếp 4 vòng tiếp, mình kéo từ từ vậy đó. Nếu mà các bạn con tôm mà các bạn mới dục xuống á nha, còn các bạn nào dục lâu quá thì sợ tôm nó chết á, nó không có thu hút con cá, nó không có thu hút con cá. Câu cá chẽm mà câu nhất là câu tôm sống này nè, là dùng để câu những con cá nhát mồi giả hay này kia á, mà trong đồng hay bờ biển đồ các bạn. Ở mình á dân ở đây á, người ta đi câu á, mà câu ở ngoài dạng hào á, là các bạn biết sao không? Người ta lấy cần tay, mà cần tay không phải như cần tay của mình câu đâu, người ta lấy những cây tre á các bạn, người ta lấy những cây tre mà loại bự á, mình không biết tả làm sao nữa. Nói chung là cần câu tre đi, nhưng mà cái bự một tí. Người ta câu gì nè, người ta chèo dưới vỏ lãi, người ta chèo lòn vô bè hào, xong rồi người ta móc con tôm vô vậy đó. Người ta không có phao, không có viết gì hết á. Thì nhiều người có phao, nhiều người không có phao. Người ta câu rất là lẹ, các bạn biết sao không? Người ta chèo tới chỗ nào người ta nhắm, cái người ta giục xuống, chỗ nào trống cái người ta giục xuống, người ta dài nhấp tôm vậy đó. Con tôm vẫn còn sống nha, người ta cứ nhấp nhẹ vậy thôi. Xong rồi người ta dở lên, người ta chèo chỗ khác. Thì cách đó khoảng 1 mét thôi, 1 mét 2 mét, cái ta bỏ xuống ta nhấp tiếp, 1 mét 2 mét ta bỏ xuống ta nhấp tiếp. Người ta cứ làm liên tục vậy đó, mà cứ đưa vô con tôm mà vừa thả xuống mà có cá chẽm dưới là nó đớp liền luôn, nó lẹ đến vậy luôn á. Ở mình có một số người đi câu cá chẽm, mà câu mà gọi là câu mà để mưu sinh, câu chuyên nghiệp luôn á. Câu mà các bạn mà câu chuyên nghiệp xuống mà câu tôm sống mà xuống đây câu gặp mấy ông đó câu là các bạn hết hồn liền. Các bạn, người ta đi câu rất là lẹ, người ta đi câu á khoảng 3 tiếng 4 tiếng thôi, người ta câu hết nguyên cái bè hào đó. Cái bè hào dài gần mấy trăm mét vậy đó, người ta câu nguyên dàn hào dài mấy trăm mét vậy đó, người ta câu hết khoảng 3 4 tiếng thôi là người ta lên khoảng cái chục con, có khi hơn luôn á. Câu ngoài biển á nha, câu cá biển á, giờ chưa tính là cá cháp, giờ cá mú, cá hồng miêu rồi á, nó dựa vô mấy cái bè hào á, bởi vì người ta câu lẹ lắm. Còn như mình đi câu 3 4 tiếng sợ không có con nào vô đầm, câu không có con nào luôn. Đầm là cá luôn, có cá luôn mà chưa chắc gì dính nữa. Mà ở đó người ta câu ngoài biển mà vậy luôn. Thôi mình kết thúc video clip nha, mình hướng dẫn vậy các bạn vậy thôi. Thôi bye bye các bạn, chào các bạn nha.